Chào tất cả các cô chú đã trở lại với kênh Băng Lê Hòn Sơn. Tiếp tục hôm nay mình xin chia sẻ bãi tắm không tốn phí trên đảo Hòn Sơn. Hiện tại khu du lịch Hòn Sơn là có rất nhiều bãi tắm. Hôm nay mình xin chia sẻ video là bãi tắm không tốn phí, bãi tắm mini miễn phí trên đảo Hòn Sơn. Đây là một trong những bãi tắm gia đình không tốn phí trên đảo Hòn Sơn. Tại vì hiện tại các bạn ơi, khi mà trên khu du lịch Hòn Sơn thì đến thời điểm này là rất là nhiều bãi tắm. Bãi tắm không tốn phí. Đây là một trong những bãi tắm hiện tại trên đảo Hòn Sơn không tốn phí nha các bạn. Thời điểm này thì rất là nhiều cái bãi tắm nhỏ lẻ trên đảo Hòn Sơn người ta mới khai thác, người ta mới làm, cho nên đó là có rất là nhiều bãi tắm. Mỗi một cái bãi tắm nó đều có cái vẻ đẹp riêng, cho nên các bạn đến dưới Hòn Sơn thì tha hồ mình lựa chọn thôi. Đây các bạn ơi, giới thiệu tất cả các cô chú anh chị, hôm nay là bãi tắm mới. Đây là một trong những bãi tắm mới trên đảo Hòn Sơn. Cái bãi tắm này thì cũng tùy theo mùa nha các bạn, nó không phải mùa nào nó cũng có, chỉ có mùa này thôi. Mùa này là bãi tắm bên đây là nó đẹp, nước nó trong mà nó gặn nữa, đi tới lui tắm nó thuận tiện trên con đường đi. Nhưng mà nó cũng tùy theo mùa chứ không phải là mùa nào nó cũng có. Ở khu này gọi là khu bãi nhà, bãi tắm bên khu bãi nhà, cách trung tâm bãi nhà khoảng 200 m. Bãi tắm mini, bãi tắm này là không tốn phí. Đi xuống đây mình uống nước, phục vụ uống nước rồi thôi. Thuê kiến lạnh áo phao. Bãi tắm mini. Các bạn có đến Hòn Sơn thì nó có rất là nhiều cái bãi tắm, nhưng mà ở đây nó có một cái bãi tắm mini nè. Bãi tắm mini có, và bãi tắm lớn có. Thích bãi tắm nào thì mình tắm, thích bãi tắm đó thôi. Thì mình đến đây thì mình chọn lựa thoải mái. Ở đây là người ta không có bắt buộc gì hết. Ví dụ như mình thích xuống thì mình thích áo phao kiến nặng thì mình thuê, còn không thì mình uống nước. Ở trên ta có mắt võng thì mình uống nước, còn không thì mình đậu xe cặp lề mình tắm vô tư thoải mái. Ở đây mình có thêm cái dịch vụ là chụp ảnh live cam, chụp ảnh bằng live cam đó. Nên các bạn có đến Hòn Sơn thì liên hệ với mình phục vụ các bạn thêm cái mảng là chụp ảnh bằng live cam trên shop. Còn đây các bạn, ở đây có nhận chụp súp rồi thuê kiến lặn, áo phao, thuê cần câu. Nên các bạn đến dưới Hòn Sơn thì đến cái đoạn đường này các bạn ghé check in selfie rồi thuê áo phao, thuê kiến lạnh, chụp súp thì các bạn liên hệ, có số điện thoại đó các bạn. Đây các bạn, nước rất là trong luôn, khu này nước rất là trong, nước trong veo luôn. Thường tắm bãi này thì trẻ em cũng nhiều, người lớn cũng nhiều, mà nó phù hợp lắm. Nó có cái đường đi xuống thì mình đậu xe bên lề, cái nó có đường đi xuống mình đi xuống thôi. Đây, cái đường đi xuống nằm tuốt bên đây này các bạn, đó tuốt của bên chỗ màn hình mình, đó là chỗ đường đi xuống, nó có đường đi xuống. Còn nếu mà người lớn thì xuống ở bên kia, còn trẻ em thì xuống đường mép bên này. Ở bên này nó có đường đi xuống như thế này đây, đó, xuống cái lội ra cái tắm mà. Thì cái bãi này là nó không của ai hết, mà nó thuộc về của nhà nước. Nó nằm ở cặp đường lộ luôn, cách trung tâm chợ đêm khoảng 200 m. Các bạn đến chỉ đi 200 m, chạy lại 200 m thôi. Thì theo dọc đường đó là chỗ cái hàng dương, là các bạn nhìn thấy được một cái bãi tắm không tốn phí. Xuống thì tắm chừng nào chán lên thôi, sáng chiều tối trưa gì đó, thích tắm buổi nào thì tắm buổi nấy. Rất là phát triển, nơi nào cũng đều là resort, nơi nào cũng đều là bãi tắm.
Bãi tắm này nó có lợi thế cái là nó gần cái dạng san hô luôn. Từ đó mình lội thẳng ra ngoài khoảng 300-400 m, khoảng 200 m chứ, là ngay cái dạng san hô lớn luôn. Ở đây mình có thuê áo phao, kiến lặn đầy đủ. Các bạn có nhu cầu liên hệ chụp súp đồ luôn. Ví dụ như các bạn có nhu cầu chụp súp trên tay cam gì đó, ở đây mình phục vụ luôn. Tắm buổi chiều ở đây rất là đẹp, ngắm cảnh hoàng hôn rồi xuống luôn. Đây là mặt trời chiều lặn là lặn hướng này nè, cảnh hoàng hôn này. Cái biển nó mặt bên đây cái mùa này các bạn là nó rất là đẹp, tại vì nước là thứ nhất là nó trong. Mùa này nó thuộc về mùa Nam, theo dân ở Hòn Sơn đó là mùa này thuộc về là mùa Bắc. Mùa Bắc thì trên bên mặt Nam thì biển nó rất là trong, nước rất là đẹp. Cho nên mỗi một cái mùa thì ở trên đảo Hòn Sơn thì nó có cái thay đổi. Ví dụ như mùa Nam thì ở bên mặt Bắc thì nước biển nó đẹp, nó trong. Nhưng mà thuộc về cái mùa Bắc thì nước biển nó ngược lại, là ở bên cái mặt mùa Nam là nó trong, nó đẹp. Đây cái mặt này là gọi là cái mặt bên mặt Nam nè, cho nên cái mùa này nước nó rất là trong. Cái khu này đi xuống nó dễ nè, trẻ em là đi xuống cũng rất dễ, cả luôn người lớn tuổi. Nước thì bên đây là nó trong như thế này đây, nước thì nó trong veo luôn, mặt biển thì nó im như tờ. Nhưng mà tới mà cái mùa Nam sóng gió thì ở bên đây là nước đục, sóng, cho nên là không tắm được. Nó chỉ là có mùa thôi, là một là cái tầm gần Tết và tháng Giêng thì nó kéo dài đến tháng 2 hoặc tháng 3 âm lịch, thì ở bên đây nó sẽ tới mùa Nam thì bên này nó sẽ sống lại. Cho nên tất cả tắm thì phải di dời qua bên mặt Bắc. Đó là như thế, mình xin chia sẻ, cho nên các bạn đến Hòn Sơn thì các bạn nên lưu ý. Có khi đi mùa này gặp, rồi có khi đi mùa kia nó không gặp. Bãi tắm Hòn Sơn không tốn phí. Đây là một trong những bãi tắm không tốn phí nha các bạn. Xuống đây thì tắm chừng nào chán lên, vô tư luôn. Xe cộ thì mình cứ đậu sát vô lề như thế này thôi. Mình đang chờ mặt đường đi luôn, đậu sát. Bãi tắm này thì nó đơn giản hơn các bạn. Mình lại đây mình muốn không muốn viên lặn nè. Còn mà mình thích thì uống nước, còn không thích thì mình đậu xe theo mấy cái ghìa này nè, bởi vì nó nằm ở chân khu đường đi. Đây mấy cái ghìa này mình đậu xe sát vô cái là mình xuống mình tắm bình thường chứ không nhất thiết phải tốn phí gì hết. Gọi là bãi tắm là không tốn phí đó, tắm là vô tư thoải mái. Mùa này chỉ có mùa nha, chỉ có mùa này mới tắm được thôi, còn mấy mùa khác thì là biển động sóng gió tắm không được. Rồi các bạn có đến Hòn Sơn thì có nhu cầu tắm, thuê áo phao kiến lặn thì liên hệ với anh Tửng. Anh Tửng khu resort 5 sao. Đây mình sẽ mở cái cam lên, mình là lướt nhẹ đây cái anh Tửng ha. Giới thiệu chỗ của mình luôn. Bữa nay không đem lại trời. Cho bay bay luôn đi. Đây nè, cho nè, đang cái sạn nè. Mình đang cái sạn để liệt la cam nên mình cho nó bay nhẹ nhẹ đây cái luôn anh Tửng ơi. Nhẹ đi. Đây là bãi tắm không tốn phí nha. Bãi tắm này tắm vô tư luôn, chỉ thuê áo phao kiến lặn là thoải mái. Ngoài ra ở đây mình có phục vụ thêm cái nữa là chụp live cam trên súp. Đây là một trong những kiểu mà hiện tại là cũng đang hot nhất đối với cái giới trẻ hiện nay, đó là chụp live cam bằng súp. Thì ở đây mình có phục vụ luôn, cho nên các bạn có đến Hòn Sơn có nhu cầu thì liên hệ với mình ngay tại điểm này, hay là số điện thoại đi lặn ngắm san hô, mình cũng sẵn sàng theo phục vụ các bạn là chụp live cam trên súp. Hiện tại là đây là một trong những cái đang hot và VIP nhất trên đảo Hòn Sơn, nhất là những cái giới trẻ như hiện nay. Hiện tại trên đảo Hòn Sơn thì có rất là nhiều cái view các bạn, cái view để mình check in selfie. Đây là cái khu Minh Long Nam Hải nè, các bạn đến đây thì các bạn trải nghiệm đến này để check in selfie, tại vì cái khu này rất là rộng và lớn. Biển á các bạn thì nó tùy theo mùa các bạn ơi. Ví dụ như nó đi vào cái tầm gần Tết và tháng Giêng tháng 2 á, thì biển nó rất là đẹp. Thường thường Tết Tây rồi, Tết Tây cho đến tháng 3 âm lịch luôn là biển trên đảo Hòn Sơn nó rất là đẹp. Thứ nhất là nó im, nó không có sóng gió,
cho nên á, mình trải nghiệm mình tắm biển hay là mình đi câu cá hay là đi câu mực đêm gì đó thì nó rất là thuận tiện. Cho nên các bạn đến Hòn Sơn thì có thể là các bạn đi theo mùa là như thế, đi theo mùa nào nó thuận và đi mùa nào thì nó hay nghịch. Bãi tắm Hòn Sơn không tốn phí. Đây là một trong những bãi tắm là hot và VIP nhất nha. Trẻ em có, người lớn có, vừa ngắm vừa tắm vừa ngắm hoàng hôn. Đặc biệt một điều, cái bãi này mà mình tắm vào buổi chiều tầm khoảng 4:30 đến 6 giờ là mình ngắm hoàng hôn là tuyệt vời nhất. Tại vì nó nằm ở cạnh hoàng hôn luôn, cho nên xuống ở cái bãi này mình tắm ngắm hoàng hôn là lý tưởng dữ dằn luôn. Mỗi một cái nơi, mỗi một cái địa điểm tắm là nó có một cái vẻ đẹp riêng. Riêng ở Hòn Sơn thì cái bãi này là nó có cái vẻ đẹp là như thế. Nói chung là hoàng hôn là tuyệt vời. Ở đây là trung tâm chợ đêm nè, trung tâm hành chánh chợ đêm chỗ cầu cảng đó. Các bạn chỉ cần đến đây chạy xe vòng mép bên đây khoảng 200 m thôi là các bạn thấy được cái bãi tắm. Chiều ở đây là thế đó các bạn, cái chỗ này là thấy gì nó tuyệt vời lắm. Chụp tắm là không tốn phí. Nên là trên đây cũng vậy nè, rất là nhiều du khách đến đây. Tại vì cái chân cái đường đi qua lại, ghé lại cái là xuống là tắm thôi, không tốn phí gì hết. Bãi tắm là không tốn phí trên đảo Hòn Sơn. Ví dụ như mình thích thuê áo phao kiến lặn thì mình thuê, còn không thuê thì mình tắm bình thường thôi. Nó phù hợp về người lớn, trẻ em nào đầy đủ. Nó thuộc về cái bãi tắm nhỏ thôi, nhưng mà nó tiện cái là nó không tốn phí. Xuống tắm vô tư thoải mái như màu chát lên. Chiều ngắm cảnh hoàng hôn rồi luôn. Kiến lặn miếng này ngắm cảnh hoàng hôn cũng rất là đẹp. Có kiến lặn thì mình lặn sâu ngắm rồi. Nó tắm ơi, ấy được rồi anh Tấn ơi. Nếu mà ai lội được lội xa ra ngoài thì thấy được rạn san hô. Tại vì ở đây nó chạy ra tầm khoảng chừng 200 m là có nguyên một cái rạn san hô lớn. Đây các bạn, rạn san hô không á, các bạn lội xuống đi ra ngoài khoảng chừng 200 m là nhìn thấy nguyên cái rạn san hô lớn. Nhưng mà phải có cái kiến lặn thì mình nhìn xuống thì mới thấy. Còn nếu mình không có kiến lặn thì mình nhìn xuống mình sẽ không thấy được đâu. Ở bên trong nó là một cái bãi cát, còn ở bên ngoài là bãi san hô. Chỗ tắm rất là vui, có xe cộ đồ qua lại, chạy qua chạy lại rất là nhộn nhịp, nhìn thấy rất là đẹp. Đến đây tắm thì thoải mái vô tư, tắm khi nào chán lên thôi, chứ còn trưa chiều tối gì chạy ngang là thích tắm là mình ghé tắm thôi. Có đường xuống dành cho trẻ em đồ luôn. Giờ về thôi, xuống tắm miễn phí. Mình thích thì mình mướn kiến lặn, mỗi cái kiến lặn là 10k, áo phao cũng 10k. Thích thì mình mướn, còn không thích thì thôi, xuống tắm chừng nào chán lên. Từ lúc khi du lịch Hòn Sơn phát triển nha các bạn, thì cái lượng khách đổ về hàng tuần cũng rất là nhiều luôn các bạn. Còn cách đây khoảng 3-4 năm trước thì nó thưa nha, nhưng mà khoảng chừng 3 năm trở lại đây thì cái lượng khách đến với Hòn Sơn rất là đông. Nhất là vào những cái ngày lễ Tết. Còn mấy ngày thường thì chủ yếu là thứ Bảy và Chủ nhật. Nói chung là tuần nào là dạng 2.000, 3.000 khách là dạng bình thường. Có khi là có tuần nó hơn luôn. Còn mà lễ Tết thì khỏi nói rồi. Đây, anh này ở đây có phục vụ là thuê kiến lặn. Anh này là anh tên Tửng, phục vụ thuê kiến lặn nè, áo phao nè, súp, chụp súp, lai cam đầy đủ. Cho nên các bạn có đến Hòn Sơn mà trải nghiệm tắm biển ở khu này thì các bạn đến ủng hộ ảnh, rất là nhiệt tình luôn. Tại vì là muốn ngắm san hô thì phải có cái kiến lặn đó thì mới ngắm được.
Cái mặt biển bên đây á, nước nó trong, một cái mùa này là nó trong dữ dằn, còn chỉ có cái mùa Bắc. Mùa Bắc á, thì bên đây nó mới trong thôi, là mùa này đây. Còn nếu mà vào mùa Nam thì khu bên này nó không có trong được như thế này đâu nghe. Tại vì cái mùa Nam á, là ở bên mặt Nam nó sống dữ lắm, dễ gì mà nó được trong như thế này. Cho nên tắm thì tùy theo mùa, có nhiều người đi có khi mùa này tắm được, cái mùa kia đi tắm không được. Tại vì bãi tắm này mới, quy mô nhỏ, ngay chân mặt đường luôn, lên xuống rồi thoải mái. Khu du lịch Hòn Sơn thì hiện tại là rất là phát triển. Các bạn đi mà không chú ý là các bạn có thi chạy ngang bãi tắm mà không ai, tại vì nó nằm ở cái góc nhỏ, nó có cái bãi cát nhỏ thôi, mà nó nằm cặp trên đường đi luôn. Khu Hàng Dương từ trung tâm chợ đêm các bạn chạy dọc về thấy có cái Hàng Dương sát mé biển luôn, có cái chỗ mà người ta võng, người ta treo nhiều đó, mà cái khu đó là mình ở đó thì mình đậu xe sát vô là mình xuống tắm thôi. Thích thì mình uống nước, thích thì mình thuê áo phao, thuê kiếng lặn, còn mình không thuê thì thôi, bình thường chứ không có gì. Đây là cái đường cho xuống cho trẻ em và người lớn tuổi, rất là dễ xuống. Nó có hai đường xuống, đường dành cho người lớn và dành cho người trẻ em và lớn tuổi luôn. Cho nên xuống cái khu này, chỗ này nó dễ xuống. Mấy cái bãi này là thiên nhiên ban tặng các bạn ơi, chứ còn nó lịch xưa thì nó không có đâu. Nó chỉ từ lúc du lịch phát triển thì hơi quá rồi thôi, chứ còn trước đó thì cũng không có ai nghĩ tới. Vừa tắm vừa ngắm hoàng hôn luôn, quá tuyệt vời. Hoàng hôn mà ngắm ở khu này thì khỏi chê rồi các bạn, tại vì cái khu này ngắm hoàng hôn nhìn thấy đẹp. Khu này tắm mà ngắm hoàng hôn thì miễn bàn, không còn gì mà để bàn cãi. Tắm cái cầm cái máy theo, chụp vài cái tấm ảnh trên hoàng hôn, có thể là thuê súp, bơi súp, chụp súp vài tấm ảnh để lưu niệm một chuyến đi. Đến với Hòn Sơn thì rất là nhiều chỗ để mình lưu niệm. Thứ nhất là về cảnh thì ở đây là cảnh đá thiên nhiên. Rồi ngoài ra nó có cái chỗ như là khu du lịch thì nó khác rồi. Tại vì khu du lịch như cây dừa nằm, con rùa vàng, bãi vàng thì nó khác. Còn ở đây là thiên nhiên góc bên ngoài, cho nên mình được vô tư thoải mái theo mấy cái ghìa này nè. Mình thích chỗ nào thì mình ghé chụp hình chỗ đó thôi. Đây là chỗ xuống Flycam là đây. Chỗ này là chỗ xuống Flycam đây, chụp Flycam là xuống khu này. Cho nên các bạn đến Hòn Sơn thì ủng hộ mình có thể có chụp súp, chụp Flycam trên súp. Thì các bạn đến Hòn Sơn muốn trải nghiệm, muốn lưu niệm 1-2 hình ảnh đẹp trên đảo Hòn Sơn thì các bạn liên hệ với mình. Ở đây mình có phục vụ. Các bạn xem video thấy video hữu ích thì cũng xin các bạn đăng ký ủng hộ kênh để giúp mình có động lực. Mình cũng xin giới thiệu với các bạn, mình là hướng dẫn viên trên đảo Hòn Sơn, có phục vụ nhà nghỉ, câu cá, lặn ngắm, câu mực đêm theo các diện tour, combo, tự túc, chọn gói. Thì các bạn có nhu cầu như thế nào thì mình phục vụ với cái diện đó. Giá cả thì rất là phải chăng, đâu đó là đàng hoàng. Cho nên các bạn đến với Hòn Sơn mà thích nghỉ dưỡng hay là tham quan thì các bạn liên hệ với mình.
mình sẽ phục vụ các bạn theo các kiện như là tour trọn gói nào, tour trọn gói, rồi combo, rồi tự túc, đi tự túc. Đi tự túc ở đây thì mình hỗ trợ cho các bạn vấn đề vé đi và vé đi và vé về và phòng. Mình sẽ gửi một số hình ảnh view phòng để các bạn xem. Nếu các bạn thích ở cái view nào thì mình sẽ đặt cho các bạn là view đó. Đây là khu trung tâm chợ đêm. Khu trung tâm chợ đêm là cái khu nhà nghỉ, khu hành chánh đó. Nhưng mà mỗi một cái nơi nó đều có cái lợi thế. Ví dụ như ở khu trung tâm chợ đêm thì mình ca hát không có được nhiều. Còn cái khu ở nhà nghỉ bên mình đó, hôm trước mình có chia sẻ video đó, thì ở bên đó mình ca hát là sáng đêm. Nói chung là khu bên đó là nó ngoại ô, nó cách trung tâm chợ đêm nó khoảng 1.500m, cho nên đó mình ca hát ăn nhậu có thể là thoải mái vô tư. Thì câu cá là ngắm san hô, câu cá đó mình câu theo tàu.